Dear Master, what is the true form of prayer? The true form of prayers is when we become one with God. That when His will becomes our will. Whatever God tells us to do, we do it. And that's the truest form of prayers. And we can only attain this stage when we go inside and let God Himself teach us day by day of the way of heaven. Kính thưa Sư Phụ, đâu là hình thức thật sự của sự cầu nguyện? Hình thức thật sự của cầu nguyện là khi chúng ta trở thành đồng nhất thể với Thượng Đế. Khi ý chỉ của Ngài trở thành ý muốn của chúng ta. Bất cứ điều gì Thượng Đế bảo chúng ta làm điều ấy. Đó là hình thức thật sự của cầu nguyện. Chúng ta chỉ đạt đến trạng thái này khi chúng ta đi vào bên trong và để chính Thượng Đế dạy dỗ chúng ta mỗi ngày đường lối của thiên đàng. Dear Master, does alcohol slow down the spiritual path? It even slow down your life, slow down your job, slow down a lot of things. Yes, whenever you touch alcohol, you really want to live shorter than you should. That's the way it is. The body is not suitable for this kind of strong intoxication. And it damages the nerves, it dulls the intelligence, it shortens the lifespan. So it's up to you to choose to live dangerously or to live quietly. There's so many temptations. It's difficult to resist. But if you would like to live a more healthy life and a more active life, more productive life, then it is better to refrain from alcohol. Thưa Sư Phụ, có phải rượu làm chậm con đường tu hành không? Rượu cũng trì trệ cuộc sống của quý vị, trì trệ công việc của quý vị, trì trệ nhiều thứ. Khi quý vị đụng tới rượu, quý vị thật tình muốn sống ngắn ngủi hơn là quý vị phải sống. Sự thật là như vậy. Cơ thể của chúng ta không thích hợp với trạng thái sa sưa này. Nó làm hư hại thần kinh, làm lụt trí thông minh, làm giảm thiểu tuổi thọ. Cho nên, tùy quý vị lựa chọn để sống một cuộc đời nguy hiểm hay yên tĩnh. Trên đời có rất nhiều cám dỗ, rất khó để cưỡng lại. Nhưng nếu quý vị thích sống một cuộc sống lành mạnh hơn, năng động hơn, ích lợi hơn, thì tốt hơn là không nên dùng rượu. Dear Master, why must we exist? Just existing takes up so much energy. What's our purpose? Yeah, I was wondering myself until I found God. Then He tells me everything. Why don't you find God also? And then God will answer you what the purpose of our life. He will tell you what is your mission. And then you will just walk your way without any problem. Thưa Sư Phụ, tại sao chúng ta phải hiện hữu? Chỉ hiện hữu thôi, cũng đã phải sử dụng quá nhiều năng lượng. Mục đích của chúng ta là gì? Tôi cũng đã tự hỏi mình như vậy, cho đến khi tôi tìm được Thượng Đế. Rồi Ngài cho tôi biết tất cả. Sao quý vị không đi tìm Thượng Đế? Rồi Ngài sẽ trả lời cho quý vị biết mục đích của đời sống chúng ta là gì. Ngài sẽ cho quý vị biết sứ mệnh của quý vị là gì. Rồi quý vị sẽ bước đi trên con đường của mình mà không có vấn đề chi. Are human beings the only species with souls? Human beings are not the only species with souls. Yeah? There are many more. Có phải con người là chúng sinh duy nhất có linh hồn không? Con người không phải là chúng sinh duy nhất có linh hồn. Có nhiều chúng sinh khác nữa. If there is no reincarnation, is there ever... No such thing as eternal hell. It would be a very, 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 very terrible, cruel God who makes eternal hell. Can you think of the logic? Whatever we do, doesn't matter how bad, how terrible, it's short-lived, it's temporary. How can it be measured by eternal hell? How can a God who is so just even measure such an eternal punishment for limited actions, however bad it is? Right? Nếu không có sự luân hồi, có bao giờ có một địa ngục đời đời hay không? Không
Không có gì là một địa ngục đời đời kiếp kiếp. Nếu quả thật có một địa ngục đời đời kiếp kiếp, thì vị Thượng Đế tạo ra địa ngục này phải là một Thượng Đế cực kỳ khủng khiếp, tàn ác. Quý vị nghĩ có hợp lý không? Bất cứ những gì chúng ta làm, cho dù tệ hại như thế nào, xấu xa bao nhiêu, đó cũng chỉ là ngắn ngủi, tạm thời mà thôi. Sao lại có thể đo lường được bằng một địa ngục đời đời kiếp kiếp? Làm sao một Thượng Đế công bằng có thể định một trừng phạt đời đời kiếp kiếp cho một hành động hữu hạn, cho dù hành động này có tệ thế nào đi chăng nữa, đúng không? A truly enlightened master never claims to be enlightened. I think your claim to allow your disciples to claim your enlightenment is your publicity. So, if I say I'm unenlightened, what am I here for? You want to talk to a stupid person? You want to listen to a stupid person? Unenlightened? If I'm unenlightened, you unenlightened, everybody unenlightened. What are we coming here for? Well, if a doctor tell his patient that I'm sorry, I have to be humble, I'm not a doctor, then what do the patients do? God has told me to tell you, or else I also don't care. I, of course, I agree with you that I prefer to keep my identity quiet and live a more peaceful life, a more ordinary, undisturbed life. Instead, I have to run around the world, sometimes with sickness, sometimes sleepless, sometimes go through terrible customs and terrible smoking condition until I cough blood out, just to tell you the news, just because I do it as His will. I don't want to do it myself. Look at Jesus. What happened to Him when He claimed that He's enlightened? One of us have to sacrifice. And when God tells you to sacrifice your life for others, you just do it with no question of humility, no question of worrying. Okay. Một vị minh sư khai ngộ thật sự không bao giờ cho rằng mình đã khai ngộ. Tôi nghĩ rằng việc Ngài cho phép các đệ tử tuyên bố sự khai ngộ của Ngài là chỉ để thu hút quần chúng. Như vậy, nếu tôi nói tôi không khai ngộ, thì tôi ở đây để làm gì? Quý vị muốn nói chuyện với một người ngu đần à? Quý vị muốn nghe một người ngu đần không khai ngộ sao? Nếu tôi không khai ngộ, quý vị không khai ngộ, tất cả mọi người không khai ngộ, chúng ta đến đây để làm gì? Nếu một bác sĩ nói với bệnh nhân của ông rằng, tôi xin lỗi, tôi phải khiêm tốn, tôi không phải là một bác sĩ, lúc đó bệnh nhân làm gì đây? Thượng Đế đã bảo tôi phải nói cho quý vị biết, nếu không tôi cũng chẳng quan tâm. Dĩ nhiên là tôi đồng ý với quý vị. Tôi thích giữ lai lịch của mình kín đáo hơn và sống một cuộc đời bình thản hơn, một cuộc đời bình thường và yên ổn hơn. Thay vào đó, tôi phải chạy vòng quanh thế giới, đôi khi với cơn bệnh, đôi khi thiếu ngủ, đôi khi đi qua những quan thuế và những chỗ đầy khói thuốc khủng khiếp, đến khi tôi ho ra máu, chỉ để rao giảng cho quý vị biết những thông điệp này thôi. Chỉ vì tôi làm việc đó theo như ý chỉ của Ngài. Tôi không tự mình muốn làm điều đó. Hãy nhìn Chúa Giêsu. Điều gì đã xảy ra cho Ngài khi Ngài tự cho mình là khai ngộ? Một người trong chúng ta phải hy sinh. Và khi Thượng Đế bảo quý vị hy sinh cuộc đời của mình cho những người khác, quý vị chỉ làm mà thôi, không đặt câu hỏi về lòng khiêm nhường, không đặt câu hỏi về sự lo âu, không đặt câu hỏi về thanh danh và sự an toàn của chính mình. Vì thế, tôi có mặt nơi đây. Tôi chỉ nói lên sự thật cho quý vị. Có thể quý vị không tin rằng tôi khai ngộ. Điều đó cũng không sao đối với tôi. Nhưng tôi có thể chứng minh với quý vị rằng quý vị sẽ khai ngộ lúc quý vị ngồi xuống với tôi. Và đây là điều quan trọng duy nhất đối với quý vị. Được chứ? Dear Master, can meditation lift depression and fear? Yes, yes, of course. When God comes, everything that is ungodly will disappear. If not immediately, then in time. And very quickly. Kính thưa Sư Phụ, thiền định có thể giải tỏa được sự phiền muộn và sợ hãi không? Tất nhiên là được. Khi Thượng Đế đến, tất cả những gì không thuộc về phẩm chất Thượng Đế sẽ biến mất. Nếu không ngay tức khắc,
thì cũng sẽ có lúc, nhưng sẽ xảy ra rất nhanh. Dear Master, why does God love us? Why not? You having so much a terrible complexity that you feel you are unworthy of God's love? The Father always loved His child. Yeah? He is our Father. Of course He loves us. There's no question about that. Thưa Sư Phụ, tại sao Thượng Đế thương yêu chúng ta? Tại sao lại không? Quý vị có mặc cảm tự ti nhiều đến nỗi cảm thấy mình không xứng đáng với tình thương của Thượng Đế hay sao? Cha luôn luôn yêu thương con cái. Thượng Đế là cha của chúng ta. Dĩ nhiên là Ngài thương yêu chúng ta. Không nghi ngờ gì về điều này. Dear Master, what happens to us after death? That's a long answer. What happened, it depends on how we live our life. You see, the God within us is the one who decides where we go after we die. You have three choices. At the time of death, normally we will be greeted and surrounded by enlightened beings such as angels, past master, Christ, Buddha, or whomever, yes, because they work together, they're all sons of God. But then, depends on our consciousness at that time, our conscience also. If we think that we did all terribly things in life, then our conscience will blind us from this possibility of communicating with these light beings. And we will think that we deserve some punishment. So we sink into a lower level of consciousness. Maybe you call that hell. And if we do all the right things in life, then our conscience will allow us to ascend into a better place, which is called heaven. But heaven has many also levels. If we are normally good, then we are in a normally heaven. If we are extraordinary good, we are in a higher heaven. If we are completely enlightened, like Jesus, Buddha, they go where God is. So these are three choices at the time of death. We make this choice already while we are living by acting out what we want to be. If we want to be godlike, then we act like loving person, compassionate, giving, understanding, forgiving, and holy, etc. If we want to act on the contrary to God, then maybe we do not follow the 10 Commandments. We try to do everything that is contrary to the teaching of Jesus, for example. Then at the time of death, the habit thinking that we would think in that way, and so this thinking will not allow us to go into a higher heaven. And if, by the way, we practice enlightenment, we see the light of God every day, then of course we go where the light goes. That's where God is. Okay? Thưa Sư Phụ, điều gì xảy đến với chúng ta sau khi chết? Đây là một câu trả lời dài. Những gì sẽ xảy ra tùy theo cách chúng ta đã sống cuộc đời mình. Vì Thượng Đế bên trong chúng ta là người quyết định chúng ta sẽ về đâu sau khi chết. Chúng ta có 3 sự lựa chọn. Lúc lìa đời, thường thì chúng ta sẽ được tiếp rước và vây quanh bởi những chúng sinh khai ngộ như là những thiên thần, những minh sư trong quá khứ, Chúa Giêsu, Đức Phật hoặc bất cứ ai. Bởi vì họ cùng làm việc chung với nhau. Họ đều là con của Thượng Đế. Nhưng tùy theo tầng tâm thức cũng như lương tâm của chúng ta lúc đó, nếu chúng ta nghĩ rằng chúng ta đã làm những việc kinh khủng trong lúc còn sống, lúc bấy giờ lương tâm của chúng ta sẽ ngăn cản và khiến chúng ta không thể liên lạc được với những chúng sinh ánh sáng này. Chúng ta sẽ nghĩ rằng chúng ta đáng bị một vài trừng phạt nào đó. Vì vậy chúng ta sẽ chìm đắm xuống một tầng tâm thức thấp hơn. Có thể quý vị gọi đó là địa ngục. Và nếu chúng ta làm tất cả những điều đúng đắn trong đời sống, bây giờ lương tâm của chúng ta sẽ cho phép chúng ta lên trên một nơi chốn tốt lành hơn, gọi là thiên đàng. Nhưng thiên đàng cũng có nhiều đẳng cấp. Nếu chúng ta tốt lành một cách trung bình, thì chúng ta sẽ đến một thiên đàng trung bình. Nếu chúng ta vô cùng tốt lành, chúng ta sẽ đến một thiên đàng cao đẳng hơn. Nếu chúng ta hoàn toàn khai ngộ, như Chúa Giêsu và Đức Phật, những vị này đến nơi mà Thượng Đế ngự. Cho nên, có 3 sự lựa chọn lúc lìa đời.
Chúng ta đã làm sự chọn lựa này rồi trong lúc chúng ta đang sống, bằng cách xử sự theo phong thái của những gì chúng ta muốn trở thành. Nếu chúng ta muốn giống như Thượng Đế, thì chúng ta cư xử như một người nhân ái, từ bi, quảng đại, cảm thông, tha thứ và thánh thiện, vân vân. Nếu chúng ta muốn hành động trái ngược với Thượng Đế, thì có thể chúng ta sẽ không giữ 10 điều răn. Chúng ta làm tất cả những gì ngược lại với giáo lý của Chúa Giêsu chẳng hạn vậy. Lúc lìa đời, lối suy nghĩ theo thói quen của chúng ta sẽ không cho phép chúng ta đi đến một thiên đàng cao đẳng hơn. Tuy nhiên, nếu chúng ta tu hành, chúng ta thấy ánh sáng của Thượng Đế mỗi ngày, thì dĩ nhiên lúc đó chúng ta sẽ đi đến nơi phát ra ánh sáng. Đó là nơi Thượng Đế ngự. Dear Master, I believe in the light and sound. Do you consider that Christ was the only Son of God? Christ is the only Son of God because Christ is not a person. Christ is a power that emanates from God, who creates the universe, also who can bring the creation back to Him. And Christ, this power at that time has manifested fully in the person of Jesus. So we call Him Jesus Christ. That means Master Jesus. Just like we call Him Buddha Gautama, means Master Gautama. Buddha, Christ are the same name for this extraordinary, only one power, which we can say the only Son of God. So this Son of God, this only power, can choose to manifest any time on this planet or any planet in order to save mankind or other beings and bring them back to the Father when they are ready. Thưa sư phụ, con tin vào ánh sáng và âm thanh. Ngài có cho rằng Kitô là con độc tôn của Thượng Đế không? Kitô là con độc tôn của Thượng Đế, bởi vì Kitô không phải là một con người. Kitô là lực lượng phát xuất từ Thượng Đế, là người sáng tạo ra vũ trụ, và cũng là người có thể đem sự sáng tạo trở về với Ngài. Lực lượng Kitô này vào lúc đó đã hoàn toàn hiển lộ qua con người của Chúa Giêsu. Do đó chúng ta gọi Ngài là Giêsu Kitô, có nghĩa là Minh sư Giêsu. Cũng giống như chúng ta gọi Ngài Cồ Đàm là Phật, có nghĩa là Minh sư Cồ Đàm. Phật hay Kitô cùng là một danh hiệu cho lực lượng bất khả tư nghị độc nhất này, mà chúng ta có thể gọi là con độc tôn của Thượng Đế. Người con này của Thượng Đế, lực lượng duy nhất này, có thể lựa chọn để hiện thân bất cứ lúc nào trên hành tinh này, hoặc bất cứ hành tinh nào để cứu rỗi nhân loại hoặc những chúng sinh khác và mang họ trở về đấng Cha lành khi họ đã sẵn sàng. Dear Master, if you feel you do not deserve to feel God within you, is there a way of getting beyond this fear? Well, I don't know why you fear such thing. It is very, very unnatural that we fear the Father. You know that? We should fear when we do wrong things. We should fear when we are lonely without God. But we should never fear when we are having the opportunity to see God. So please overcome that. Just do whatever your heart tells you and not the brain tells you. The brain is a terrible thing. Thưa sư phụ, nếu một người cảm thấy mình không xứng đáng để cảm nhận Thượng Đế bên trong, có phương cách nào để vượt lên trên sự lo sợ này không? Tôi không biết tại sao quý vị lại lo sợ một điều như vậy. Nếu chúng ta sợ Ngài, đây là một điều vô cùng phản tự nhiên. Quý vị có biết như vậy không? Chúng ta nên sợ khi chúng ta làm những điều sai quấy. Chúng ta nên sợ khi chúng ta cô đơn vì không có Ngài. Nhưng chúng ta không bao giờ nên sợ khi chúng ta có cơ hội thấy được Thượng Đế. Cho nên, xin hãy vượt qua sự sợ hãi đó. Chỉ nên làm những gì mà tâm của quý vị bảo quý vị. Đừng làm những gì đầu óc xui khiến. Đầu óc là một công cụ không tốt. Dear Master, you talk about the inner melody that can heal all wounds. What does this melody sound like?
It sounds like almost like outside instruments sometimes. For example, if you hear the bagpipe, the Scottish bagpipe, the harp, the flute, they also resemble the inner sound. Except that the outer sound can relieve us to some extent our stress and sorrow for a temporary period. Sometimes it doesn't, but the inner sound, the inner melody of heaven will continuously play in 24 hours once we open our spiritual ear, so-called spiritual ear. We can hear it all the time, and it heals our wounds, and it will teach us all the wisdom of the universe. Whereas the outer music can only make us happy temporarily, but does not teach us any wiser things, and do not change ourselves to become a more intelligent or more loving or more compassionate person. So the inner music will do all that. Yes. Thưa Sư Phụ, Ngài đã giảng rằng âm điệu nội tại có thể chữa lành tất cả mọi vết thương. Âm điệu này nghe giống như thế nào? Âm thanh này nghe hầu giống như những nhạc cụ bên ngoài. Thí dụ nếu quý vị nghe tiếng kèn túi, tô cách lan, tiếng đàn thổ cầm, tiếng sáo, chúng cũng giống như âm thanh nội tại. Ngoại trừ âm thanh bên ngoài, chỉ có thể làm nhẹ bớt đến một mức nào đó sự căng thẳng và nỗi âu sầu của chúng ta tạm thời mà thôi. Đôi khi nó cũng không có hiệu lực. Nhưng âm thanh nội tại, âm điệu nội tại của thiên đàng sẽ tiếp tục du dương 24 tiếng một ngày. Một khi chúng ta mở cái gọi là thiên nhĩ, chúng ta bao giờ cũng có thể nghe được âm thanh này. Âm thanh này sẽ chữa lành tất cả mọi vết thương và sẽ chỉ dạy cho chúng ta tất cả những trí huệ của vũ trụ. Trong khi âm nhạc bên ngoài chỉ có thể làm cho chúng ta vui vẻ một cách tạm thời thôi, nhưng không dạy chúng ta những điều gì trí huệ hơn và không thay đổi chúng ta thành một người thông minh hơn, nhân ái hơn hoặc từ bi hơn. Âm nhạc bên trong sẽ làm tất cả những điều đó. Dear Master, I believe that fear and darkness do not exist. They are only the absence of love and light. But a blessing ignored can become a curse. So how can I bless people with my understanding without putting them at risk? Oh, everyone has to come to the decision to find God by himself. We have no way of persuading people except to show them the logic and reasons, and they decide. So if God bless you with understanding, you keep it. Most of the time, when we say to people about our own experience, we get humiliated and suspicion. And that's the way they killed Jesus. So actually, I also myself advise our brothers and sisters to keep their mouth quiet and don't talk too much about the experience of heaven. But nevertheless, as I'm doing my job, I have to tell you some of it. The things I tell you are just a fraction of what I know, and just a fraction of what you will know and you will experience. So even if I tell you everything, you probably would scold me more than just saying I'm blasphemous. I just say just a little bit only. You already think it's not possible. So wait until you know what I know. So most of the time, such understanding like yours, or such a blessed with inner vision, we keep quiet. Unless God order us to tell, then we do it. Thưa Sư Phụ, tôi tin rằng sự sợ hãi và đen tối không hiện hữu. Chúng chỉ là những gì trái ngược với tình thương và ánh sáng mà thôi. Một sự gia trì bị tảng lờ có thể trở thành một lời nguyền rủa. Như vậy, làm thế nào tôi có thể gia ân cho người khác với sự hiểu biết của tôi mà không đặt họ vào tình trạng nguy hiểm? Mỗi người phải tự mình đi đến quyết định tìm Thượng Đế. Chúng ta không có phương cách nào để thuyết phục người khác, ngoại trừ chỉ dẫn cho họ thấy sự hợp lý và lẽ phải, rồi họ tự quyết định. Cho nên, nếu Thượng Đế đã gia trì cho quý vị được sự hiểu biết, thì quý vị hãy giữ lấy. Đa số thời gian, khi chúng ta nói cho người khác về thể nghiệm bản thân của mình, chúng ta bị sỉ nhục và bị nghi ngờ. Đó là lối mà họ đã giết chết Chúa Giêsu.
Bởi vậy, thật ra chính tôi cũng khuyên bảo các anh chị em đồng tu nên kín miệng và đừng nói quá nhiều về thể nghiệm thiên đàng của họ. Tuy nhiên, bởi vì tôi đang làm công việc của mình, tôi phải nói cho quý vị biết một vài thể nghiệm. Những điều mà tôi nói cho quý vị chỉ là một phần nhỏ của những gì tôi biết, và chỉ là một phần nhỏ của những gì quý vị sẽ biết và sẽ thể nghiệm. Ngay cả khi tôi nói hết tất cả cho quý vị đi nữa, có thể quý vị sẽ còn la mắng tôi thêm, cho rằng tôi lộng ngôn. Tôi chỉ nói một chút thôi mà quý vị đã nghĩ rằng không bao giờ có thể được như vậy. Cho nên, hãy đợi đến khi quý vị biết được những gì tôi biết. Hầu hết thời gian, nếu quý vị có được sự hiểu biết hoặc được gia trì thấy cảnh giới bên trong, nên lặng thinh, trừ phi Thượng Đế ra lệnh cho chúng ta nói, lúc bấy giờ chúng ta hãy làm. Dear Master, I'm glad to read that you are a vegetarian. Can you explain why it is important in life to be vegetarian? It is important because we and all lives in this planet are linked together by invisible chain. And if one piece of the chain broken, things go wrong. And because it's invisible, we do not know. Otherwise, how do we explain all these disasters or the killing or the war in this planet? When you go inside and meditate on God, He will show you that compassion is very important. And compassion extends to all beings as well, even animals. Then you will know how important it is. In the Bible, God has said that He makes man and make all the herbs in the field and all the vegetable for us as our food. And then He said, then I make animals also to befriend you, to help you, and you will rule over animals. But He did not mention that we should eat them. Sư phụ kính yêu, tôi rất hoan hỉ khi đọc và được biết Ngài là một người trường chay. Ngài có thể giải thích tại sao ăn chay là điều quan trọng trong đời sống không? Ăn chay quan trọng bởi vì chúng ta và tất cả những chúng sinh sống trên hành tinh này được nối liền với một dây xích vô hình. Nếu một khoen xích bị đứt, mọi việc sẽ có vấn đề. Bởi vì dây xích này vô hình, chúng ta không biết. Nếu không, làm thế nào chúng ta giải thích tất cả những tai ương, tất cả những giết chóc, tất cả những chiến tranh trên hành tinh này? Khi quý vị đi vào bên trong và thiền định về Thượng Đế, Ngài sẽ chỉ cho quý vị thấy rằng lòng từ bi rất quan trọng. Và lòng từ bi trải rộng đến tất cả chúng sinh, ngay cả đến loài vật. Lúc ấy quý vị sẽ biết việc ăn chay quan trọng như thế nào. Trong Thánh Kinh, Thượng Đế nói rằng Ngài tạo nên con người và tạo nên tất cả những cây cỏ trong đồng và tất cả những rau trái cho chúng ta làm lương thực. Và Ngài cũng nói rằng sau đó Ngài tạo nên loài vật để làm bạn với loài người, giúp đỡ loài người và cho loài người cai trị. Nhưng Ngài không có đề cập rằng chúng ta phải ăn thịt chúng. Dear Master, is it possible to see Krishna, Jesus, and Buddha simultaneously? Or is it better to desire the vision of one divine Master? Yes, it's possible to see them simultaneously. Some of our brothers, sisters do. But sometimes God plays jokes. Like the Buddhists will see Jesus and the Christians see Buddha. Yes, just for fun. Then to let them know that they are working with God and they are one God. Thưa Sư Phụ, có thể nào chúng ta thấy được Ngài Krishna, Chúa Giêsu và Đức Phật cùng một lúc không? Hay tốt hơn là nên ước muốn thấy trong linh cảm chỉ một vị minh sư mà thôi? Có thể thấy được những vị này cùng một lúc. Vài anh chị em đồng tu chúng tôi thấy được như vậy. Nhưng đôi khi Thượng Đế đùa với chúng ta. Như Phật tử thấy Chúa Giêsu và tín đồ Thiên Chúa Giáo lại thấy Đức Phật. Chỉ là đùa vui thôi, và để cho quý vị biết rằng tất cả những vị thánh nhân đều làm việc với Thượng Đế và tất cả đều là một Thượng Đế. Dear Master,
Is there any purpose for reincarnation? Yes, if the soul decide that he want to come back here for some special reason, to sample more experience on the planet, or to help somebody that he loved and he has not finished in this lifetime. But rarely the person has to reincarnate in the same place again, because there are many other places to be reincarnated into. Thưa sư phụ, sự luân hồi có mục đích gì không? Sự luân hồi có mục đích. Nếu linh hồn quyết định muốn trở lại trần gian vì lý do đặc biệt nào đó, để trải thêm các kinh nghiệm trên hành tinh này, hoặc để giúp đỡ người nào mà linh hồn này đã thương yêu và chưa hoàn thành sứ mệnh trong kiếp sống này. Nhưng rất hiếm khi nào người này luân hồi trở lại cùng một nơi như trước, bởi vì có nhiều nơi khác để luân hồi. Master, what is the truth? You stay behind and I show you. Okay? The truth cannot be just spoken in language. It has to be experienced by yourself. The truth is God. And the truth will make you know God. The truth will teach you that you are one with God. Thưa sư phụ, chân lý là gì? Quý vị lưu lại và tôi sẽ chỉ cho quý vị. Chân lý không thể chỉ nói bằng ngôn ngữ. Chân lý phải do chính quý vị tự thể nghiệm lấy. Chân lý là Thượng Đế, và chân lý sẽ khiến cho quý vị biết được Thượng Đế. Chân lý sẽ dạy quý vị rằng quý vị đồng một thể với Thượng Đế. Dear Master, is heaven reached through sensitivity or through logic? Through going there yourself. It's not by talking, not by reasoning, but by actual seeing heaven in your inner vision that you know heaven. Thưa sư phụ, chúng ta đạt được thiên đàng qua sự nhạy cảm hay qua lý luận? Do từ chính mình đi đến đó. Không phải qua lời nói hay lý lẽ, nhưng bằng cách thật sự nhìn thấy thiên đàng trong cảnh giới bên trong của quý vị mà quý vị biết đó là thiên đàng. Dear Master, is all suffering and disease our own free will? Or does God play some part in it? It's our own free will. Yes, when we do something that is not suitable for the body, then of course the body gets sick. For example, if we smoke too much and we sometimes get lung problem, and the person who sit next to us also have second-hand smoke problem. For example, me, second-hand smoke victim. And if we drink too much alcohol, then you get drunk, and hangover, headache, and maybe some other complication concerning alcohol consumption, things like that. And there's other things that we do unconsciously, which will also affect the body, and it bursts out in sickness. All these things can be remedied by turning to God again and let Him heal our shortcomings. Thưa sư phụ, có phải tất cả những đau khổ và bệnh tật là do tự do ý chí của chúng ta, hay là Thượng Đế đóng một phần nào trong đó? Là do tự do ý chí của chính chúng ta. Khi chúng ta làm việc gì không thích hợp với thể xác, lúc đó dĩ nhiên thể xác bị bệnh. Thí dụ nếu chúng ta hút thuốc quá nhiều, đôi khi chúng ta bị đau phổi, và người ngồi kế bên chúng ta cũng bị khói thuốc làm đau phổi gián tiếp. Như tôi chẳng hạn, là nạn nhân của khói thuốc. Và nếu chúng ta uống quá nhiều rượu, lúc đó chúng ta bị say và cảm thấy khó chịu, nhức đầu, và có thể có vài biến chứng khác liên quan đến việc tiêu thụ rượu, đại khái như vậy. Những việc khác mà chúng ta làm một cách vô ý thức cũng sẽ ảnh hưởng đến thân thể và sẽ hiện ra qua bệnh tật. Tất cả những điều này có thể được chữa lành bằng sự quay trở lại với Thượng Đế và để Ngài chữa những khuyết điểm của chúng ta. Master, I believe God's Spirit and love is in us all, and I also believe His love and light also shines through our animals. Do you believe this? Of course I believe it. I see it. Thưa sư phụ, tôi tin rằng tinh thần và tình thương của Thượng Đế ngự bên trong tất cả chúng ta. Tôi cũng tin rằng tình thương và ánh sáng của Thượng Đế soi sáng qua những cơn bệnh của chúng ta. Ngài có tin như thế không?
Dĩ nhiên là tôi tin như vậy. Tôi thấy được như vậy. Dear Master, it's very unusual for someone to give of their time and experience without reward. Thank you for taking time out on a busy weekend to share your enlightenment. Remember me, my family, and a special needs group in your prayers. Thank you. Thank you very much. Kính thưa sư phụ, rất hiếm người nào hy sinh thời gian và kinh nghiệm của mình mà không cần đến một sự tưởng thưởng. Cảm ơn Ngài đã dành thời gian bận rộn vào ngày cuối tuần để chia sẻ sự khai ngộ của Ngài. Cầu xin Ngài hãy nhớ đến tôi, gia đình tôi và nhất là những người có mặt hôm nay trong lời cầu nguyện của Ngài. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Dear Master, you said that God can lift depression and fear. How can one who is suffering from depression and fear be healed? Yes, by come to God again. By come to the God inside you. We suffer a lot, all of us, in different way. We have different fears because we have lost touch with the Father, which is the source of all blessing, all power, and all security. So by coming back home, we will have everything we need. But this is not by talking that I can make you understand. By your own experience that you will know this. So I invite you to come to God again and let me help you to see Him. And later you will be always with Him. You don't need me no more. I'm here only for today. Yeah? And then I leave you with God. No problem. So if you ask me thousands more questions, it will just help you intellectually. It doesn't heal your real suffering. Only God can. Thưa sư phụ, Ngài nói rằng Thượng Đế có thể giải tỏa sự phiền muộn và sợ hãi. Một người bị đau khổ vì phiền muộn và sợ hãi nên làm như thế nào? Bằng cách đến với Thượng Đế một lần nữa. Bằng cách đến với Thượng Đế bên trong. Tất cả chúng ta đều đau khổ rất nhiều bằng những cách khác nhau. Chúng ta có những nỗi sợ hãi khác nhau bởi vì chúng ta đã mất đi sự tiếp xúc với Đấng Cha Lành. Ngài chính là nguồn cội của tất cả những ân điển, tất cả những lực lượng và tất cả sự an toàn. Cho nên, bằng cách trở về nhà, chúng ta sẽ có tất cả những gì mà chúng ta cần. Nhưng không phải qua ngôn ngữ mà tôi có thể khiến cho quý vị hiểu được. Qua thể nghiệm của chính quý vị sẽ biết. Do đó, tôi mời quý vị đến với Thượng Đế lần nữa và hãy để tôi giúp quý vị thấy Ngài. Rồi sau này quý vị sẽ mãi mãi ở cùng Ngài. Quý vị sẽ không cần đến tôi nữa. Tôi chỉ có mặt cho ngày hôm nay thôi. Rồi tôi để quý vị lại với Thượng Đế. Không có vấn đề gì. Cho nên, nếu quý vị hỏi tôi thêm cả ngàn câu hỏi, điều đó cũng chỉ giúp quý vị về mặt đầu óc thôi. Nó không chữa lành đau khổ thật sự của quý vị. Duy chỉ có Thượng Đế mới có thể chữa được đau khổ. Dear Master, what is the meaning of our life in this world, if any? We come here so that we can know God. That's the only meaning of human's life. Many of us forgotten. That's why we suffer. Thưa sư phụ, ý nghĩa của cuộc sống của chúng ta trong thế giới này là gì nếu có? Chúng ta đến đây để có thể nhận biết Thượng Đế. Đó là ý nghĩa duy nhất của đời sống con người. Nhiều người trong chúng ta đã quên. Đó là lý do tại sao chúng ta đau khổ. Dear Master, can I achieve salvation by following the teachings of Jesus? If so, why do I need another teacher? If you understand all what Jesus has said to you and you practice it, then you get salvation. I'm afraid the levels of enlightenment of the Lord Jesus sometimes too high for us. So unless you get enlightened yourself, you cannot understand all that the Master wants to teach us. I'm here to offer you the way so that you can understand His teaching deeper and have the real practical side of His teaching and bring the healing and love into your life. Just the words of Jesus, and if we don't understand completely,
it is difficult to get true salvation. Although, if you keep the 10 commandments and you be a good man, you will enter heaven, but this temporarily. Thưa sư phụ, tôi có thể đạt sự cứu rỗi bằng cách theo giáo lý của Chúa Giêsu không? Nếu vậy, tại sao tôi lại cần một vị thầy khác? Nếu quý vị hiểu tất cả những gì Chúa Giêsu đã nói và thực hành theo đó, thì quý vị sẽ được cứu rỗi. Tôi e rằng đẳng cấp khai ngộ của Chúa Giêsu đôi khi quá cao đẳng đối với chúng ta. Vì thế, trừ phi quý vị được khai ngộ, quý vị sẽ không thể hiểu tất cả những gì mà Ngài muốn dạy dỗ chúng ta. Tôi đến đây để cống hiến cho quý vị phương thức để quý vị có thể hiểu giáo lý của Ngài một cách sâu xa hơn, để quý vị có được mặt thực hành của giáo lý của Ngài và mang sự chữa lành và tình thương đến trong cuộc sống của quý vị. Chỉ qua những lời nói của Chúa Giêsu không thôi, và nếu chúng ta không thấu hiểu một cách hoàn toàn, rất khó có được sự cứu rỗi thật sự. Tuy nhiên, nếu quý vị giữ 10 điều răn và là một người tốt lành, quý vị sẽ được vào thiên đàng, nhưng đó chỉ là tạm thời. Dear Master, my mother died unexpectedly 2 months ago. How can I be sure she is at rest? And is there anything I can do to help her on her way to a lighter heaven? Is there any way I can communicate with her now? Some of our brothers and sisters, when they meditate, they can communicate with their loved ones on so-called the other side. And by the way, the good news is the one who get initiation will benefit his 5, 7 generations, whether he knows them or not. For example, your deceased father, mother will be also uplifted to a higher heaven if they have died through your practice of the light. Because of the bloodline, you will also bless the deceased relatives through your initiation. 5, 7 generations at least will be saved by one person who are enlightened. Thưa sư phụ, mẹ tôi đã chết một cách bất ngờ cách đây 2 tháng. Làm thế nào tôi có thể chắc rằng bà đang yên nghỉ? Tôi có thể làm điều gì để giúp bà trên con đường đến một thiên đàng thanh nhẹ hơn? Có cách nào để tôi có thể liên lạc với bà bây giờ không? Vài anh chị em đồng tu chúng tôi khi thiền định có thể liên lạc với những thân nhân ở cái gọi là bên kia thế giới. Ngoài ra, có tin mừng là một người thọ tâm ấn sẽ giúp ích cho 5, 7 đời của họ, cho dù người đó có biết những người họ hàng đó hay không. Thí dụ, thân phụ và thân mẫu đã quá cố của quý vị cũng sẽ được mang lên một thiên đàng cao đẳng hơn nhờ vào pháp môn tu hành ánh sáng nội tại của quý vị. Do liên hệ huyết thống, quý vị cũng sẽ gia trì cho những thân nhân quá cố qua việc thọ tâm ấn của quý vị. Ít nhất 5, 7 đời sẽ được cứu rỗi bởi một người khai ngộ. Dear Master, what happened when you became enlightened? Did you hear a bell like Muhammad? Did you have a vision? Please tell us. Yes. That's just a beginning. You can hear the bell, yes. You can hear the angels speak, or you might see Jesus, you might see Buddha, you might see Mohammed, you might see God, you might see all the masters, you might see the light only, you might hear the bell only, you might hear more other things higher than the bell. The bell is only the lower level, just for beginners. But some beginners have higher experience than that. I'm sorry if I have offended you. It has to be the truth, and I speak the truth at all cost. Kính thưa sư phụ, việc gì xảy ra khi Ngài trở nên khai ngộ? Ngài có nghe tiếng chuông như Ngài Mohammed không? Ngài có thấy cảnh giới không? Xin Ngài kể cho chúng tôi. Có chứ, nhưng đó chỉ là lúc ban đầu. Quý vị có thể nghe tiếng chuông. Quý vị có thể nghe những thiên thần nói chuyện. Hoặc quý vị có thể thấy Chúa Giêsu, có thể thấy Đức Phật, có thể thấy Ngài Mohammed. Quý vị có thể thấy Thượng Đế, có thể thấy tất cả các vị minh sư. Quý vị có thể chỉ thấy ánh sáng thôi, có thể chỉ nghe tiếng chuông thôi. Quý vị có thể nghe những âm thanh cao hơn tiếng chuông. Tiếng chuông chỉ là cảnh giới thấp thôi.
chỉ cho những người mới bắt đầu. Nhưng vài người mới học có thể nghiệm cao hơn vậy. Tôi xin lỗi nếu tôi đã làm phật ý quý vị. Đó là sự thật và tôi phải nói lời chân lý bằng bất cứ giá nào. Dear Master, how can one express one's divinity? Only when you know it, then you can express. When you know that you have the divine within you, you enlighten, you contact this divinity quality within you, then only then you can express it. We cannot express what we don't know. We cannot express what we don't recognize. That's how Jesus expressed his holiness, because he became holy himself. He became one with the divine. Thưa sư phụ, làm thế nào một người có thể biểu lộ bản chất thiêng liêng của họ? Chỉ khi nào quý vị biết thì quý vị mới có thể biểu lộ được. Khi quý vị biết rằng quý vị có bản chất thiêng liêng bên trong, rằng quý vị đã khai ngộ, đã câu thông được với phẩm chất thiêng liêng này bên trong quý vị, chỉ lúc đó quý vị mới có thể biểu lộ được mà thôi. Chúng ta không thể diễn tả những gì mà chúng ta không biết. Chúng ta không thể diễn tả những gì mà chúng ta không nhận ra. Đó là vì sao Chúa Giêsu đã hiển lộ sự thánh thiện của Ngài, bởi vì bản thân Ngài đã trở thành thánh thiện. Ngài trở thành đồng nhất thể với đấng toàn thiện. Master, do angels, spiritual guides, exist? How important are they in our spiritual evolution? Is it easier to communicate with them than with God? They do exist. First, they exist everywhere. Just that our spiritual eyes are not open, we don't see them. And when we are enlightened, we can see them. Some people are not even deliberately doing any meditation, but they have some previous experience or blessed by other master by chance. They also see angels and see spiritual guide. They will help us to certain extent, but only God can help us all through. So in the beginning, the angels and the spiritual guides probably just stand by and help us a little bit in the basic requirements. And later, we will become our own master, and God is our only guide. But the angels are around all the time. No problem. They will be our servers. They will be our helpers. Thưa sư phụ, những vị thiên thần và hướng đạo về tâm linh có hiện hữu không? Họ quan trọng như thế nào trong sự tiến hóa tâm linh của chúng ta? Có phải liên lạc với họ dễ dàng hơn là liên lạc với Thượng Đế? Họ hiện hữu khắp mọi nơi. Chỉ là mắt trí huệ của chúng ta không mở ra, nên chúng ta không thấy họ. Khi chúng ta khai ngộ, chúng ta có thể thấy được họ. Có vài người tuy không cố tình tu tập pháp thiền định nào, nhưng họ cũng có vài thể nghiệm hay tình cờ được một vị minh sư gia trì. Họ cũng thấy được thiên thần, thấy những vị hướng đạo tâm linh. Những chúng sinh này sẽ giúp đỡ chúng ta đến một mức nào đó. Nhưng duy nhất, chỉ có Thượng Đế mới có thể giúp đỡ chúng ta từ đầu đến cuối. Cho nên, lúc ban đầu, những vị thiên thần và hướng đạo tâm linh có thể chuẩn bị ở cạnh bên và giúp đỡ chúng ta chút ít với những điều kiện căn bản. Sau này, khi chúng ta trở thành minh sư của chính mình, Thượng Đế là vị hướng đạo duy nhất của chúng ta. Nhưng những thiên thần luôn luôn ở chung quanh, không có vấn đề chi. Họ sẽ là người phục vụ và giúp đỡ cho chúng ta. Dear Master, I try to practice open-mindedness towards other people's weakness, but sometimes struggle and get frustrated with my own compassion. How can I overcome this? Continue struggle until you get used to it. When we have compassion for other people, we must have it unconditionally, so we don't get frustrated and hurt when they don't return our love. And we can do that the way Jesus did. Practice the kingdom of God, knowing God, and give what God gives from inside. And we don't feel that we'll be drained. It's difficult to love all beings with equal love, but you try your best. Love your family members first. Love them with all your heart or your mind, and then practice the presence of God. Then later, you can love mankind
as much as you love your family members. Kính thưa sư phụ, tôi cố gắng tập tính cởi mở trước khuyết điểm của những người khác, nhưng đôi khi tôi tranh đấu và thất vọng với lòng từ bi của chính tôi. Làm thế nào tôi có thể vượt qua điều này? Hãy tiếp tục tranh đấu cho đến khi quý vị quen dần. Khi chúng ta có lòng từ bi đối với người khác, chúng ta phải có một cách vô điều kiện. Như vậy chúng ta không bị thất vọng và không bị đau lòng khi họ không đáp lại tình thương của chúng ta. Chúng ta có thể làm theo cách mà Chúa Giêsu đã làm. Hãy thực hành về Thiên Quốc, biết Thượng Đế và hiến tặng những gì mà Thượng Đế cho chúng ta từ bên trong. Như vậy, chúng ta không cảm thấy bị kiệt quệ. Thương yêu hết tất cả chúng sinh một cách đồng đều là một việc khó làm, nhưng quý vị hãy cố gắng hết sức mình. Hãy thương yêu gia đình, thân nhân của quý vị trước. Hãy thương yêu họ với tất cả tấm lòng, với tất cả tâm ý và thực hành về sự hiện diện của Thượng Đế trong đời sống. Rồi sau này, quý vị sẽ có thể thương yêu nhân loại, cũng giống như quý vị thương yêu gia đình, thân nhân của mình. Some meditations say to concentrate on the dantian. Some say to focus on the heart. Kuan Yin says to focus on the third eye. I have tried them all. Some friends have warned me that it is dangerous to focus on the third eye. What will you advise me, please? It is dangerous to focus anywhere without proper guidance, because we have forgotten so much about ourselves that we should learn it from ABC again. Dantian is a Chinese word for the solar plexus, which is around your stomach here, around the navel, lower. This center of the body is also a center of energy. We have many centers of energy in the body. Just like in a nation, we have different powerhouse which generate electricity to the whole city or the whole country. Yes? In our body, we have many different centers for concentrated spiritual power as well as willpower. We have it under our feet, we have it in our knees, we have it in our sexual organs, we have it at our stomach here, solar plexus, we have it at the heart, we have it at the throat, we have it here, we have it there, we have it there too. So the highest gate for us to leave this physical body when we die is the third eye center, the wisdom center. So in order not to confuse and go wrong way around, go downward into a lower level of creation, we should practice going and coming through this gate while living, because God sits there, the wisdom sits there. So I do not want to take up too much of your time by teaching from the feet upward, which you can do. In the old time, people live unto 800 or 1,000 years. They can have fun doing all kind of upside down, inside out thing. We don't have time anymore. Our life keeps shortened despite our technology advance. So we make it quick. We must practice where it is important, where is the only way to get in and out of the body for the higher level of love. So that's why I teach you to do it here. But any center at all, you must learn it properly. There are the do's and don'ts to protect yourself. And that's why it takes a few hours to sit with you, to tell you what you should pay attention to. The enlightenment takes seconds, but the instruction so that you know how to do it yourself at home every day takes an hour or so. All right? Có vài pháp môn thiền định nói rằng nên tập trung nơi đan điền, lại có pháp môn nói tập trung vào trái tim, pháp môn Quán Âm nói tập trung vào mắt thứ ba. Tôi đã thử qua tất cả. Vài người bạn đã cảnh cáo tôi rằng tập trung vào mắt thứ ba rất nguy hiểm. Xin Ngài làm ơn chỉ dạy. Việc tập trung vào bất cứ nơi nào mà không có sự hướng dẫn đúng đắn là một điều nguy hiểm. Bởi vì chúng ta đã quên đi quá nhiều về bản lai diện mục của mình, nên chúng ta phải học hỏi lại từ A, B, C. Đan điền là danh từ Trung Hoa, nói về vùng chung quanh dạ dày dưới lỗ rúng. Luân xa này, một trung tâm của thân thể, cũng là một trung tâm năng lượng. Chúng ta có nhiều trung tâm năng lượng trong thân thể. Cũng giống như trong một quốc gia, chúng ta có các nhà máy điện khác nhau để phát điện cho cả thành phố hay cho cả nước.
Trong thân thể chúng ta có nhiều trung tâm khác nhau để tập trung lực lượng tâm linh và ý lực. Chúng ta có trung tâm dưới bàn chân, trên đầu gối, trong bộ phận sinh dục. Chúng ta có trung tâm ở dạ dày, tức đan điền. Chúng ta có trung tâm ở trái tim, ở cổ họng. Chúng ta có trung tâm ở đây và ở đó. Do vậy, cánh cổng cao nhất cho chúng ta để rời khỏi thể xác vật chất này khi chúng ta lìa đời là trung tâm con mắt thứ ba, trung tâm trí huệ. Cho nên, để không bị lầm lẫn và đi sai đường, xuống một cảnh giới thấp hơn của sự sáng tạo, chúng ta phải thực hành để đi ra, đi vào, xuyên qua cánh cổng này trong khi còn sống. Bởi vì Thượng Đế ngự tại đó, trí huệ ngự tại đó. Do vậy, tôi không muốn làm tốn quá nhiều thời giờ của quý vị bằng cách dạy tập trung từ bàn chân trở lên. Điều này quý vị có thể làm. Vào thời thượng cổ, loài người sống đến 800 năm hay 1000 năm, họ có thể vui đùa tu tập đủ kiểu từ dưới lên trên, từ trong ra ngoài. Nhưng chúng ta không còn thời giờ nữa. Đời sống của chúng ta tiếp tục thâu ngắn lại, cho dù kỹ thuật của chúng ta tiến bộ. Cho nên chúng ta phải thực hành nhanh chóng. Chúng ta phải tập trung vào nơi nào quan trọng, vào nơi nào là con đường duy nhất để đi ra, vào khỏi thể xác cho một đẳng cấp cao đẳng hơn của tình thương. Đó là lý do tại sao tôi chỉ dạy cho quý vị tập trung ở mắt trí huệ. Nhưng bất cứ tập trung vào trung tâm nào, quý vị cũng phải học một cách đàng hoàng. Có những điều nên làm và không nên làm để tự bảo vệ lấy mình. Đó là lý do tại sao chúng tôi cần một vài giờ để ngồi với quý vị, để nói cho quý vị những gì quý vị cần phải để ý đến. Sự khai ngộ chỉ trong vài giây, nhưng những lời hướng dẫn để quý vị tự mình biết cách tu tập ở nhà mỗi ngày cần khoảng 1 tiếng đồng hồ. Quý vị đồng ý chứ? Thưa đã hết câu hỏi. That's all the questions we That's have. it? Thank you for being so patient and so sincere. If you like to know God straight, simple, and no nonsense, then stay behind and let us know your name so we can call you. And if you just want to try God, then you can also let us know, like taste of it, very quick one, take around half an hour with you. The full initiation take maybe 2 hours. So if you have time, you want to know God, that's it. Very simple, no much problem. And thank you very much. And if you choose to know God another time, then may He bless you in whatever you choose to do. And thank you very much for your presence. You bless me very much. Thank you, thank you. Cảm ơn quý vị đã rất kiên nhẫn và rất thành tâm. Nếu quý vị muốn biết Thượng Đế trực tiếp, giản dị và không quanh co, quý vị có thể lưu lại cho chúng tôi biết tên để chúng tôi có thể gọi quý vị. Và nếu quý vị chỉ muốn thử biết Thượng Đế, quý vị cũng có thể cho chúng tôi biết, xem như quý vị thử một chút hương vị. Rất nhanh, mất khoảng chừng nửa tiếng của quý vị. Việc truyền nguyên pháp có thể cần 2 tiếng đồng hồ. Cho nên nếu quý vị có thời giờ và muốn biết Thượng Đế, chỉ mất bao nhiêu đó, rất đơn giản, không nhiều vấn đề đâu. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và nếu quý vị chọn để muốn biết Thượng Đế vào một thời điểm khác, thì cầu xin Ngài gia ơn cho quý vị trong bất cứ lựa chọn nào của quý vị. Đa tạ sự hiện diện của quý vị. Quý vị gia trì cho tôi rất nhiều. Xin cảm ơn quý vị. Quý thính giả vừa nghe phần chuyển ngữ bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thường Sư tại thủ đô Dublin, Ái Nhĩ Lan vào ngày 7 tháng 6 năm 1999 với chủ đề Tâm linh chiếu sáng trong nghịch cảnh.